để ý vào câu hỏi gốc của cái phần này chính là học sinh nói gì về những cái volcanoes này trong bài presentation của họ. Chúng ta có các đáp án khác nhau, mình phải lướt thật là nhanh trước khi nghe bài này. A. Photos, more photos to support, cần nhiều ảnh hơn để hỗ trợ để minh họa này. B. Repeat other people's studies, lặp lại những cái nghiên cứu người khác. C. Inaccurate information, những thông tin sai lệch, những thông tin không chính xác. D. First hand material, những tài liệu ban đầu này. E là need more details, cần nhiều thông tin chi tiết hơn. Và F là no need to talk about it, không cần nói về nó nữa. Và G là check again. Chúng ta có 5 loại volcanoes khác nhau đây. Zoom nhỏ màn hình một chút xíu nhá. Và bây giờ chúng ta sẽ cùng nghe trong bài nào. Carefully and answer questions 21 to 25. Hey, Ian, how far along are you on preparing the presentation on volcanoes next week? Not much. Maybe we can straighten things out first? Sure, I decided to start with Shield Volcano. Chúng ta có keyword là Shield Volcanoes trong 21 The name derives from its similarity in shape to a warrior's shield lying face up. The Hawaii. Ở đây thì ông này mỗi một loại volcanoes ông đưa ra một định nghĩa rất là dài về nó, thì chúng ta có thể skip mà không cần quá là tập trung vào những phần định nghĩa này, mà bạn cần quan trọng xem là những cái hai bạn học sinh này hai bạn nói gì trong cái phần comments của mình. And shield volcanoes are the most famous examples. Professor Jones mentioned that many scholars have already done quite a lot of research in this field. Câu này là gì các bạn? Mặc dù câu đáp án chính xác thì nó sẽ ở đằng sau, nhưng mà mình có thể nghe từ những câu đằng trước để mình đoán xem là chuẩn bị nói về ý gì nhé. Ở đây thì người ta nói là Professor Jones nói là many scholars, rất nhiều các học giả đã hoàn toàn đã nghiên cứu rất nhiều về lĩnh vực này rồi, thì đang nhắc đến là other people's studies ở đây đúng không? Các bạn sẽ cần chốt xem là người ta có cần hai bạn đã cần repeat other studies ở đây không? We could retell conclusions from published papers. I'm not sure. I mean, is that even allowed? Rồi bạn nam là we could retell conclusion, là chúng ta có thể đưa ra kết luận từ những cái bài báo đã được phát, bài báo đã được người ta gọi là người ta đã công bố rồi đúng không? Nhưng bạn nữ thì hỏi là I'm not sure. I mean, is that even allowed? Là điều này có được phép hay không? Thì bạn nam nói gì? I know we don't have to use first-hand data we collect, but copying others? Đây bạn giọng nữ nói gì là tôi biết là chúng ta không nên sử dụng first hand data, là bạn ấy còn nói qua đáp án đi nhé, là first hand material, nhưng bạn nói we don't need to. Vậy thì đi sẽ là đáp án sai đây này. We collect but copy in others, nhưng mà liệu có được copy người khác hay không? Thì bạn đang nói gì? Come on, it's not like we are using their findings as our own. Và bạn nói gì? Chúng ta thực ra là không đang sử dụng cái finding của người khác như là của mình đâu. Professor said it would be okay as long as we cited our sources. Rồi, thầy nói là mình sẽ nói chuyện đấy là ok thôi, nếu mà mình có thể trích dẫn được nguồn của mình, cited our sources, cite chính trích dẫn nguồn nhá. Và bạn nói gì? Okay. Rồi, ok, tức là hai bạn sẽ chốt là mình có thể được trích dẫn nguồn từ người khác và có thể lặp lại những cái nghiên cứu người khác nữa. Mình sẽ để lại 21, đáp án chính xác sẽ là B nhá. Do you have any ideas about stratovolcanoes? Chúng ta có stratovolcanoes của 22. Stratovolcanoes, also known as composite volcanoes, develop over many thousands of years through repeated eruptions and other volcanic activity. But the current information I have at hand The current information, thông tin tôi đang có trong tay is only very vague. Is only very vague. Cái chữ vague này các bạn nên biết nhá. Vague có nghĩa là mơ hồ, chưa rõ ràng. Fuller descriptions are needed for this. Fuller descriptions are needed for this là những cái thông tin chi tiết hơn thì sẽ cần thiết cho cái vấn đề này đúng không? Thế thì thông tin mà đang mơ hồ và cần nhiều thông tin chi tiết hơn, chúng ta sẽ có đáp án chính là E đúng không? Need more details ở đây. I'm sure you can find them. All right then, leave that to me. Rồi và bạn cũng nói là I'm sure you can find them, và tôi nghĩ là bạn có thể tìm được, và bạn kia nói là ok thì hãy để cái này cho tớ, tức là bạn sẽ đi tìm nhiều thông tin chi tiết hơn nhá. Thì 22 chúng ta vẫn chốt lại là E thôi. Have you read anything about rhyolite caldera complexes? Rhyolite caldera complexes, đây keyword của 23 đấy. Yeah, they are the most explosive volcanoes on Earth and don't even look like volcanoes. The origin of these volcanoes, like Yellowstone, is associated with a hotspot. You've got most of the information correct. Ở đây thì bạn đưa ra một số thông tin chi tiết về cái volcanoes hoặc là cái complexes này đúng không? Nhưng bạn nói gì? You got most of the information correct, là hết các thông tin cậu thì đều đúng, nhưng mà làm sao? Unfortunately, nhưng the mà last bit you mentioned is wrong. the last bit you mentioned is wrong, là cái mẫu thông tin cuối cùng mà cậu đưa ra thì nó lại bị sai, tức là cái thông tin origin này có thể sẽ bị sai này, và thông tin cuối cùng của cậu bị sai thì sẽ tương ứng với đáp án nào cho mày ạ? Đấy chính là inaccurate information, là thông tin sai lệch đúng không? The origin of this type of volcano remains a mystery. Đấy, bạn chứng minh ra là the region ở đây nó chỉ là một cái mystery The thôi. hotspot origin theory doesn't work for most other rhyolite calderas. Right, I'll change that part. What about the position on monogenetic fields? Monogenetic fields 24 này. It's shocking to see the photos of these immense volcanoes. It's shocking to see the photos. Ở đây bạn nói đến đáp án A, nhưng mà đấy là bạn đã nhìn rất nhiều các tranh ảnh rồi thì chắc là không cần phải need more photos đâu. Có nhắc qua A nhưng A là đáp án sai. There are numerous monogenetic fields in the American Southwest and Mexico, but I got all the information from a website without specifying its source. Rồi, tôi có tất cả các thông tin từ một website mà nó không diện without specifying its source, mà không đưa trích dẫn đặc biệt về cái nguồn gốc của nó. We'll have to examine the content again later. We have to examine the content again later. Chúng ta sẽ phải kiểm tra lại nội dung thông tin một lần nữa. Thì cái từ examine the content again nó sẽ bằng với từ check again là G nhá. Vậy mình có số 24 là G. Okay, I can help with that. Và bạn cũng đồng ý, bạn nữ chính là okay, I can help with that, là tôi có thể giúp việc này. Thì mình vẫn chốt là G nhá. Lastly, we have cinder cones. Cinder cones of 25. What do you have on that? Well, this type of volcano is usually tiny to the other volcanoes and thus sounds less attractive. Maybe we should leave it out. Maybe we should leave it out, là chúng ta có thể nên bỏ nó đi It đúng không? seems pretty unimportant to me. It seems pretty unimportant to me. Đối với tôi thì nó không quá quan trọng lắm. I agree. It's impossible to cover everything. Rồi và bạn đồng ý là I agree. Tôi đồng ý. Thế thì chúng ta chốt đáp án của cái này chính là bỏ leave it out sẽ bằng với no need to talk about it, là đáp án F nhá. 25 là F ạ.